will also be. But when we're speaking about the scar, result will stay for the whole life. If we're speaking about some folds, like adhesions, wrinkles, when it's in mimic area, he all the time using this area, so he all the time needs some support procedure here, because if he will not do anything, he will all the time smiling and he will get no magic. Everything just proved. Yes. Ok. Như vậy thì đối với những cái vết sẹo lõm thì chị Lan muốn biết là cái cơ chế nó như thế nào. Thì khi mà chúng ta sử dụng cái INNOPLUS này để mà cải thiện cái tình trạng sẹo này, thì khi mà chúng ta đưa cái thiết bị này vào á, thì đầu tiên chúng ta đã phá hủy được cái mô xơ ở phía dưới, và nhờ vào đó một phần thì cái sẹo nó được nâng lên nhờ để được gỡ cái vướng mắc ở dưới rồi. Nhưng mà sau đó thì chúng ta sẽ tiêm một chút xíu chất làm đầy vào trong đó để cho nó không bị tái lặp lại cái tình trạng dính lại ở cái mô ở phía dưới nữa. Và chúng ta có thể sử dụng cái filler tự thân hoặc những cái chế phẩm khác chỉ tạm thời trong cái thời gian này để chờ cho cái mạng lưới mao mạch nó được tái lập, và nhờ vào đó thì những cái mô ở phía hạ bì nó sẽ được tăng sinh lên và đáp ứng theo cái liệu trình điều trị đã được thiết lập, thì nhờ vào đó thì sẹo nó sẽ càng ngày càng được cải thiện. Và thứ hai nữa là đối với những cái sẹo này, chúng ta sẽ không xử lý những cái sẹo mới, những cái sẹo mà mới phẫu thuật trong vòng 1 tháng, 2 tháng gì đó thì chúng ta sẽ không đụng vào, và chúng ta sẽ chờ đến khoảng 5-6 tháng, 6 tháng trở đi thì chúng ta sẽ xử lý nó như một cái sẹo cũ thì nó sẽ tốt hơn. Và chị Lan hỏi thêm một cái vấn đề nữa là nếu như những cái bệnh nhân là có điều trị và chỉ một lần điều trị thôi và không có lặp lại cái lần điều trị đó thì cái kết quả nó sẽ được đến cái hiệu quả nó như thế nào, thì câu trả lời là nó phụ thuộc vào cơ thể bệnh nhân và cũng phụ thuộc vào những cái vết sẹo nó to như thế nào và nó phức tạp như thế nào nữa. Và đối với những cái vấn đề này thì chúng ta sẽ nên thực hiện nhiều lần để có được một cái câu trả lời chính xác cho bệnh nhân đó. Tức là chúng ta nên có kinh nghiệm nhiều hơn một chút để có câu trả lời chính xác cho bệnh nhân đó. Và thường là những cái vết sẹo, có những cái vết sẹo mà chúng ta chỉ cần thực hiện một lần thôi thì cái tác dụng có thể kéo dài đến 3 đến 5 năm, và thậm chí có thể kéo dài cả cái suốt khoảng thời gian sau đó luôn. Nhưng mà những cái vết sẹo hoặc là những cái vết nhăn, ví dụ như ở trên trán hoặc là ở phía vùng mặt đó, thì ngoài những cái công nghệ INNOPLUS ra thì chúng ta sẽ cần có những cái hỗ trợ thêm về ví dụ những cái công nghệ khác, ví dụ PRP hay là filler khác để có những tác dụng tốt hơn và cần được thực hiện lại để có tác dụng được hoàn hảo hơn. Чуть-чуть надо направить. Или приподнять голову. Я подниму голову. Thank you. Ông ở đây nhắc nhở mọi người là vì cái riêng tư của cái bệnh nhân này vui lòng không có quay phim và chụp ảnh, vì chúng tôi đã có cái máy quay phim rất là chuyên nghiệp ở đây rồi. Chúng tôi sẽ chuyển giao những cái hình ảnh này cho các bạn, và chúng ta sẽ không có quay phim của bệnh nhân này. Also, few words before we start. So all the time before the procedure, you have to make the photo of your patient. Also, after procedure, you have to make the photo of your patient. Also, you have to tell that for the 2-3 days after procedure, it could be small swelling. So you have to the patient have to come to you after 3 days after swelling will gone, and you could make also like few photos about this patient. And the maximum effect the patient will get after 1 month, because during 1 month the effect will be getting stronger, better and better. So after 1 month he should also come to you. You could make the photo of him, and your patient all the time could compare the results. Vấn đề quan trọng là trước khi làm cái thủ thuật này, lúc nào các bạn cũng nên chụp hình của bệnh nhân lại trước
và ngay sau khi phẫu thuật, và kết quả sẽ đến tốt nhất trong vòng 1 tháng sau khi làm thủ thuật. Thì đương nhiên là sau 1 tháng thì bệnh nhân sẽ đến và các bạn sẽ chụp hình lại và các bạn sẽ so sánh được cái hiệu quả của cái thủ thuật này cho bệnh nhân thấy trải qua 1 tháng thì bệnh nhân sẽ được cải như thế nào. So now doctor doing the forehead wrinkles. So she now working with fibrosis in this area. Please say to the patient that if it's painful for her, she have to little shake the masha. Так, я работаю сейчас на режиме дефиброзирования, скажи. Now the doctor working on the defibrozin parameter. So with defibrozin adhesions in this area. So you see now the cannula goes very hard because in this area skin stuck. It's very poor hyperdrosis, hypoderma there. It's very poor hypodermis there in this area. Chúng ta thấy là cái vùng ở đây có vẻ như nó bị kẹt lại, chứng tỏ là cái vùng này có nhiều cái mô xơ phía dưới và những cái mô ở hạ bì nó rất là kém, cho nên là nó hơi cứng như thế. You could see now that after defibrozing this area, we almost not see wrinkle because we unstuck the skin, and now we already have a good effect because we unstuck the skin in this area. Chúng ta đã thấy thì sau khi mà đã hủy những cái mô sợi ở dưới thì những cái vết nếp nhăn đã dần dần biến mất, thì đương nhiên là như kết quả như thế là do chúng ta đã gỡ được những cái phần dính của những cái mô sẹo này, những mô xơ này. And on the beginning, when it was fibrosis, it was a little painful, but now when fibrosis is gone, it's not painful, not so painful. It's not painful that. Và khi mà gỡ những cái phần sẹo xơ dính này thì nó hơi đau một chút, nhưng mà sau khi đã thông suốt rồi thì không còn đau nữa. And you see how easy cannula going now inside? You see that on beginning was very hard, now very easy. Các bạn nhìn thấy là cái cannula đã tiến di chuyển ở trong đó rất là dễ dàng rồi. Bây giờ không còn có vấn đề gì vướng mắc nữa ở trong cái phần ở dưới hạ bì nữa. That's the main idea, that you have to do that until the cannula will start go easy. Đây là cái tư tưởng chính của cái thủ thuật này, là các bạn sẽ xử lý cho đến khi nào mà cái cannula nó không còn cái vấn đề vướng mắc nữa, không còn bị kẹt lại nữa thì nó mang lại kết quả tốt. If you got some blood inside of the skin, if you destroy little capillary, you have to take it away with massage. It's necessary because we just made the channel, and we're going to put inside of the channel something. But if the blood will fill it, you could have edema, so you don't need it. So you just after using, if you see that a little blood, it's not bad. You just take it away with small massage, and then continue the procedure. Nếu các bạn thấy có một chút xíu máu chảy ra thì đương nhiên là cái quá trình này làm tổn thương một chút xíu cái màng lưới mau mạch ở phía dưới da, cho nên khi mà gặp cái trường hợp này thì cũng đừng có lo lắng gì hết, mà chúng ta sẽ massage một chút để lấy những cái phần máu này ra là không sao hết. The forehead in this area is the more is totally the procedure is not very painful. It's not painful, but you have to understand that forehead is more sensitive area because here is you have like big big bone in this area. That's why here when you doing eyes you not feel anything. When you working here also, so the forehead is like more sensitive area. So that's why patient is afraid.
Cái vùng trán là cái vùng tương đối là nhạy cảm của cơ thể, bởi vì nó là nằm trên một cái vùng xương lớn, cho nên là đối với cái vùng này thì tương đối nhạy cảm và bệnh nhân tương đối là e ngại khi mà thực hiện những phẫu thuật ở vùng này. После я веду сейчас после дефиброзирования. Và chúng ta thấy được là trước khi xử lý cái thủ thuật sử dụng công nghệ INNOPLUS thì bệnh nhân đã được tiêm cái thuốc giảm đau rồi. Và trong khi làm thì có cái vấn đề gì đâu xảy ra thì trong cái cannula này nó cũng đã được gắn với là cái bên tiêm có thuốc tê rồi, cho nên là khi mà xử lý như vậy, nếu như mà bệnh nhân có vấn đề, bất kỳ vấn đề nào đau hoặc là nóng nhiều chẳng hạn thì cứ nói cho bác sĩ để bác sĩ có thể là bổ sung thêm cái thuốc tê vào cái vị trí đang xử lý. So first, one more time. First, now she make defibrozin area. Second step, she will make the channel, and now she going to make the channel. Ты уже сделала канал? Сейчас буду канал. Now the doctor going to make the channel. It's second step. Where is my translator? Đây sau khi mà đã xử lý cái sẹo xơ rồi thì cái bước kế tiếp là sẽ tạo ra cái đường hầm cho bệnh nhân này. So after they making the channel, like you saw in the video, she will put some filler inside, but filler will stay in the area that she going to put, that it will not go anywhere else, and it will stay like half time longer that it should stay in usual time, and will be much more better effect. You will see that now. Như vậy thì sau khi thiết lập một cái đường hầm ở phía dưới da như thế thì chúng ta bác sĩ Elena sẽ tiêm filler vào trong cái đường hầm đó để giữ cái tác dụng. In this case, when you working with INNOPLUS, she don't need many filler. It's only сколько ты собираешься вести? 0.2. For these big wrinkles, the doctor will use only 0.2 quantity. Đối với bệnh nhân này và sử dụng kèm theo công nghệ INNOPLUS thì cái lượng filler cho cái nếp nhăn lớn như thế này thì cũng không có sử dụng cái lượng quá lớn như là bình thường nữa, mà chúng ta sẽ sử dụng 0.2 ml cho cái vết nhăn này thôi, cho cả cái vết nhăn này. 0.2. Чуть-чуть совсем. Only little, 0.2. So many, it's not many quantity, and you have to understand it's possible only because of INNOPLUS you working and you made the channel. Потом я буду делать глаза, потом я буду делать носогор. Сейчас покажу, наверное, глаза. Вниз буду спускаться, да? Next step, Dr. Elena going to show you effect on the eyes. So she going to work with eyes. Tiếp đến bác sĩ Elena sẽ động lên cái vùng mắt và chúng ta sẽ được thấy được cái thủ thuật này của bác sĩ Elena khi mà thao tác trên cái vùng mắt. Và chúng ta cũng lúc nào cũng khuyến cáo với khách hàng và bệnh nhân, nếu như có vấn đề gì bất thường, nếu cảm thấy có vấn đề gì khó chịu trong người chẳng hạn thì lúc nào cũng phải nên được thông báo với bác sĩ. Ví dụ như đau nhiều quá hay là cảm thấy nóng rát nhiều quá, hoặc là những cái dấu hiệu khác, ví dụ như là nhức đầu, chóng mặt chẳng hạn, thì lúc nào cũng phải thông báo với bác sĩ. For the eyes, dosage produced special cannula is 23G. Đối với vùng mắt thì chúng ta sẽ sử dụng cannula với kích thước là 23G để mà xử lý. У пациентки была блефаропластика. This patient had blepharoplastic, so she had this small scar here. Bệnh nhân này đã xử lý tạo hình mí mắt rồi, có một cái sẹo nhỏ phía này, thì cho nên là bác sĩ Elena sẽ xử lý cái vùng này luôn. Будет хороший эффект и на рубец, и на кожу мы сработаем. And Dr. Elena say that it will be very good effect, and for this scar, and for the skin lifting also. So this effect will be twice more stronger for this patient. Và bác sĩ Elena nói là cái thủ thuật này rất là hiệu quả đối với cái sẹo này, và nó sẽ làm cho cái vấn đề là
được nâng lên của trẻ hóa của cái vùng mí mắt này sẽ được cải thiện rất là nhiều và có thể gấp đôi gấp 3 lần so với bình thường. Now we change parameter of inner field for the 2 MHz because we going to do the lifting effect and put the level 3 because INNOPLUS very strong. Yes. Bây giờ chúng ta đã chuyển vào một cái chế độ khác là chế độ 2 MHz và mức là mức 3 cho để điều trị vùng này. Надо спросить пациентку, чувствует она тепло или горячо. Could somebody ask her, does she feel warm? Xin chị đứng kế bên hỏi là cô có cảm thấy nóng hay ấm gì không ở vùng mắt? Hơi nóng một tí. Dễ chịu. Yeah. You show all the time during procedure should speak with your patient, ask him what does he feel. Lúc nào chúng ta cũng sẽ phải phải hỏi bệnh nhân xem cảm thấy như thế nào và bất cứ một cái dấu hiệu nào cảm thấy khó chịu thì cũng phải thông báo với chúng ta. In normal case, she should feel warming, not pain, warming. Trong đa số các trường hợp bình thường á, thì bệnh nhân sẽ cảm thấy là không có đau và hơi ấm nóng một chút thôi. В зависимости от... Сейчас же не руку постановку делаем, мы показываем. Хотел доктор попробовать. Ну, да, попробуй. Потом? Наверное, потом попробуем. Вот ты на фиброзе покажешь, на самом глазах не надо. Сейчас мы работаем над рубцом, на лифтинг. Сейчас работаю... Now the doctor working and making the lifting effect. Не в рубце, над Bây giờ là рубцом. bác She sĩ working, she not working now with the scar. She working with lifting. Later she will show how to work with scar also. Bây giờ là bác sĩ đang làm việc với cái tác dụng là phải nâng được cái mí mắt lên cho nó trẻ, mắt nó mở to hơn và sau đó thì khi nào bác sĩ xử lý cái vết sẹo thì bác sĩ sẽ thông báo. От 3 до 5 минут достаточно, чтобы хороший был результат. To make good effect, you have to work only 3-5 minutes for one eyes. Để có được cái tác dụng điều trị tốt thì các bạn chỉ cần xử lý khoảng 3 đến 5 phút thôi. Во время процедуры вы можете замечать, что внутренняя часть века вот здесь подтянулась, а здесь кожа стала тоничной. When you look on the eyes during the procedure, you could see that the working area already starts to lift. Lifting effect already. You could see that one area is already going better. Khi mà chúng ta xử lý ở cái vùng mắt này, chúng ta có thể thấy được ngay lập tức các hiệu quả nâng lên rõ rệt của cái vùng mắt khi mà sau khi ngay trong khi xử lý và ngay sau khi xử lý so với cái mắt bên đối diện. I will try to show you. Видно разницу. Да. Видно же разницу. Да. Видите уже разницу? You could see the difference. Here is, and this one is already making the lifting effect. После процедуры это первый результат, а потом будет результат через месяц, через 2-3 недели, когда фибробласт. After procedure, she already will have good result, but you have to understand also that this result will be getting more and more better and better during 3 weeks. So your patient will be happy now, and she will be more happier every day for 3 weeks. Sau khi làm cái phẫu thuật với công nghệ INNOPLUS này thì bệnh nhân có thể thấy được cái sự khác biệt ngay sau khi làm và cái kết quả càng ngày càng được cải thiện từ bây giờ mỗi ngày cho đến 3 tuần sau đó nữa. Tuy nhiên thì đối với bệnh nhân này thì khi mà xử lý xong á, thì bệnh nhân cũng sẽ cảm thấy vui hơn khi mà xử lý xong bởi vì nhận được cái kết quả rất là tốt, nhưng mà càng ngày bệnh nhân cảm thấy vui hơn tại vì mình càng ngày càng đẹp hơn. Изменение цвета кожи это очень хорошо, оно немножко розовое, но не сильно красное. When the skin change the color to the pink, it's very good. You could understand that you're making good effect, and but not try to make the skin very red color, because when it's very red,
it could be painful for the patient. We always carry that it shouldn't be painful, no pain. Đối với bệnh nhân thì khi mà da của bệnh nhân chuyển sang màu hồng thì chứng tỏ là tác dụng điều trị rất là tốt, nhưng mà không có nên cố gắng để lâu quá để da chuyển sang màu đỏ. Nếu như màu đỏ thì chứng tỏ là bệnh nhân bị đau rất khá là nhiều và nó có thể ảnh hưởng đến cái vùng điều trị. Я поработала около 5 минут, этого достаточно. Посмотрим на таймер. The doctor was working on this area around 5 minutes, so that's enough. It will be very good effect. 5 phút là đủ cho một bên mắt. And now she's going to work with the scar after blepharoplasty here. So she up the cannula and start to defibrosing this area. The scar based in dermis, да, больше? Гиподерме тоже. Scar based in a little in hypodermis and inside of dermis. So you have to up the cannula and make like massage from inside of the skin of this scar. Bây giờ thì bác sĩ đang xử lý cái vùng sẹo ở vùng mí mắt của bệnh nhân, và cái sẹo này nằm ở vùng hạ bì của bệnh nhân, thì bác sĩ sẽ thực hiện cái thao tác này từng chút một. And don't forget please that working area only the tip of the cannula. So when you working, it's working only the tip. It's not working all cannula. Everything else covered with silicone. Và chúng ta cũng lúc nào cũng nhớ là cái vùng hoạt động của cái cannula là cái vùng đầu của cannula, chỉ có vùng đầu nó mới có tác dụng RF thôi. Cho nên là khi mà chúng ta xử lý thì cái vùng đầu sẽ là cái vị trí mũi nhọn để mà xử lý cái vùng sẹo này. When the scar is the same color of like is the skin, pink, it means that you made effect. Because before the scar was white, the whole color of skin was pink, but scar was white. When the scar become also pink, it means that you got effect. It means that it's working. Khi cái màu của sẹo trở nên hồng giống như màu của da thì chứng tỏ là cái sẹo đã được chịu tác dụng rất là tốt của INNOPLUS. Tại vì trước đây thì cái sẹo nó sẽ có màu trắng, và bây giờ sẹo nó sẽ chuyển sang màu hồng rồi, sau khi chúng ta đã phá hủy cái lớp xơ sẹo ở dưới. Сейчас мы опять сделаем чуть-чуть анестезии, чтобы зайти канюлей. Анестезию мне разведенную. Now from the other side, we put just a little anesthetic just to make the hole for the patient. You have always remember, as more anesthetic you put inside of the patient, it will be more swelling. So do not try to put many anesthetic, just a little to make the hole. Bây giờ chúng ta tiến hành điều trị cái mắt bên kia, thì nhớ là chúng ta sẽ lúc đầu chỉ tiêm một cái lượng nhỏ thuốc tê vào thôi để có một cái lỗ đi vào. Và khi mà chúng ta sử dụng càng nhiều thuốc tê thì bệnh nhân sẽ càng bị sưng phù nhiều hơn. Cho nên là cố gắng sử dụng ít thuốc tê thôi sẽ có tác dụng sẽ tốt hơn. This anesthetic is mixed with saline. So it's 1 ml of lidocaine with 4 ml of saline solution. Cái hỗn hợp thuốc tê này là một cái hỗn hợp được trộn lẫn 4 ml nước muối xử lý, nước muối dùng để tiêm truyền đó, với lại 1 ml lidocaine 200. Ở đây thì chúng tôi đang sử dụng cái thuốc tê dành cho nha khoa là lidocaine phối hợp với lại adrenaline với một cái lượng vừa đủ để có một tác dụng co mạch nhất định thôi, để hạn chế tình trạng chảy máu. Nhưng mà nếu như không có cái thuốc tê này thì các bạn cũng có thể sử dụng thuốc tê lidocaine bình thường cũng được, cái ống thủy tinh bình thường. Còn chúng tôi đang xử lý bằng cái thuốc tê nha khoa. Nó có cái dạng ống nó có piston ở bên trong để chúng ta có một cái cây súng để mà chúng ta sử dụng cái thuốc tê này. Когда я иду назад, я делаю прокручиваю движение, только иду назад. Я никогда не делаю вперед, чтобы не повредить капилляры, только назад. When she
moving. She using the technique that you could see everywhere in the protocols now. That when she inserting back the cannula, she is moving like a mixer, like this one. When she going inside, she is just going in one side, one direction, to not damage the skin inside. These techniques you could see in instructions of the INNOPLUS when you buy it. Đây là cái kỹ thuật xử lý trong khi ở phía dưới cái lớp da của bệnh nhân. Đây sử dụng cái cannula này xoay tròn như thế để có tác dụng điều trị đều khắp cái vùng điều trị luôn. Và chúng ta có thể được hướng dẫn cụ thể khi mà chúng ta mua cái hệ thống INNOPLUS này ở trong cái tài liệu. Проверять тепло, если не стоять на месте, нельзя стоять на месте. If the patient not telling to you, it sometimes happens when the patient just sleeping and not telling to you, is it painful or is it warm or not? You always put the finger to the skin, and you could feel the warm. If you're feeling the warm, it's okay. It means that it's okay. Nếu như bệnh nhân không có thông báo gì với tất cả các bạn về cái tình trạng da của mình thì có thể bệnh nhân không cảm thấy gì, hoặc là cái bệnh nhân có thể là đang ngủ. Để biết được cái tình trạng da của bệnh nhân có đang nóng hay gì không thì các bạn có thể sử dụng cái tay của mình để đặt lên cái vùng điều trị để cảm giác được cái nhiệt độ ở đó như thế nào. Tuy nhiên thì tôi cũng nên khuyến cáo các bạn là lúc nào cũng nên hỏi, cố gắng cái việc đó mình đành phải làm phiền bệnh nhân thôi. Chứ mình không nên để bệnh nhân im như thế. Mình không biết, nếu như bệnh nhân im như thế thì mình không biết được cái vấn đề xảy ra với bệnh nhân là cái gì. Mình phải hỏi, khoảng vài phút chúng ta hỏi ngược. Чем суше кожа, тем больше мощности вам придется сделать. Если кожа влажная, наоборот, мощность вам нужно будет уменьшать. Còn thấy nằm yên là bệnh nhân vẫn thức nhưng mà không có thấy khó chịu ra. Working power usually for this area is from 3 to 6. So how you understand that? If the skin is dry, you making power a little bit more, higher. If the skin is wet, good skin, like you could make the power a little bit less. Như vậy thì cái mức độ, cái mức điều trị ở cái máy này có thể đến cái mức 6. Thì chúng ta có thể hiểu như thế nào? Khi mà cái da của bệnh nhân nó khô á, thì chúng ta có thể xử lý bằng cái mức nó tương đối hơi cao hơn một chút. Rồi khi mà cái da của bệnh nhân nó ẩm hơn, tốt hơn á, thì chúng ta sẽ xử lý với cái mức năng lượng nó thấp hơn một chút. Сейчас я то же самое пойду, мы 5 минут недостаточно поработали. Okay, Elena finished with the skin eyes, and now she going to work with the scar. Now you could see that this scar now is white, and she going to make it the same color like the skin. So she making the fibrozin in hypodermis of the scar and recovery. Bây giờ thì bác sĩ đang xử lý đến cái sẹo của bệnh nhân. Chúng ta để ý là cái sẹo đang có cái màu trắng, thì bây giờ chúng ta sẽ xử lý cho đến khi nào cái mặt sẹo nó tương đối là chuyển sang màu hồng, giống như cái màu da cái cọ. Мы прогреваем до дермы. Канюля прогревает все до дермы. Изнутри прогрев идет. Видите, как поменялся цвет? You could see how we changed the color of the scar. So we changing that because of radio wave working here. Các bạn có thể thấy được là cái hiện tượng đổi màu ở vết sẹo của bệnh nhân do tác dụng của cái dòng điện có sóng radio, dòng điện có tần số radio. Này còn nóng không nghe này. Chịu được bên trái. Окей. Сейчас я покажу, как работать с носогубной складкой. И немножко вот переносим, наверное, все-таки еще переносе сделаю. She finished with eyes, upper eyes,
Now she wants to work a little with nose area to make small border. It will be effective here. Сейчас мы анестезию, сейчас мы... Little anesthetic, сейчас мы можем два доступа. Можно отсюда зайти, а можно сделать от носа зайти, если коррекцию. To come this area, you could have two techniques. You could start to work from the forehead, make the hole in the forehead and come to this area. Also, you could make the hole from the nose and make the same thing. So you decide for yourself what is easier for you. And for example, if it's painful from this area, you could come from here. If it's not painful from this area, you could come. So you choose for yourself. Какую технику им показать? Như vậy thì để xử lý cái vùng mũi các bạn có thể đi theo hai hướng, một là từ phần trán xuống, hai là từ phần đầu mũi lên. Nhưng mà nếu như đi từ phần đầu mũi lên thì nó ít đau. You want to see from the nose? Техник. What's technique? Want to see? What technique you want to see? From forehead or from the nose? From the forehead. From forehead. Yes. Okay. I think the whole idea is to make the nose. Yes, she will show that also. Now her idea to make the border in this area, to make it like European nose. I can make it higher. Yes, make it high. Now what she going to do? She will make the channel here, and when the channel will be done, she could put some filler, and it will not go down. It will stay in this area, and she will get the nose. Như vậy là để nâng cái sống mũi của cô này lên thì chúng ta sẽ xử lý từ phần trán như đã được yêu cầu. Thì hiện bây giờ chúng ta sẽ xử lý để có một cái kênh ở phía dưới da, và sau đó khi mà tiêm cái filler vào thì filler sẽ giữ được ở đó rất là tốt. So these wrinkles in this area, it's show us that there fibrosis inside. So now the doctor destroyed that fibrosis, so the wrinkles will gone. But doctor want not only wrinkles will gone. She want to make the nose little bit up here in this area. But now she going to do the channel. So after that she made the channel, she will put some filler and it will stay in this area. It will be like this. It will be something like this, правильно? Канал. Сейчас я Đối với создаю bệnh канал. nhân này thì bệnh nhân này đã được xử lý làm giảm những cái nếp nhăn, xóa những cái nếp nhăn rồi, nhưng mà bác sĩ vẫn có muốn thêm là muốn cho mũi cô này cao hơn thì như thế này. Thì khi mà xử lý, sau khi xử lý để mà có được những cái kênh ở phía dưới da thì bác sĩ sẽ tiêm cái filler vào và filler nó sẽ giữ được ở phía dưới. Канал. Создали канал. Это очень безопасно. This is very safe and not painful. Cái thao tác này rất là an toàn, không có đau. Cho là nó hơi đau. Hơi đau. Chỉ có hơi đau tí xíu. A little painful. Сейчас я уже после создания канала ввожу филлер. After she made the channel, now she going to put some filler this area. Bây giờ thì bác sĩ sẽ tiêm filler vào. Little. Thấy sao cô? Bình thường phải không? 0.2 тоже. Bây giờ Also, you don't need many filler here. Only 0.2 of milliliter. Chúng ta sẽ sử dụng chỉ khoảng 0.2 ml filler cho sống mũi của con này thôi. Окей. Сейчас я пойду в носогубную складку. Сейчас мы пойдем, будем делать носогубную складку. Сейчас я буду дальше назолобиальную зону делать. Так, скажи. Now she going to work with nasolabial folds in this area. Пусть Bây giờ камера bác ниже sĩ sẽ поставит. xử lý cái vùng Камеру rãnh пониже má mũi. поставит. Камеру пониже пусть поставит. Камеру. Put the camera a little bit lower. Xin chỉnh camera xuống thấp một chút xíu để chúng ta có thể thấy được rõ hơn ạ. Phương ơi, Tuấn, cầm máy để chỉnh máy.
Пусть опустит камеру пониже, вот так вот. Так? Ну, чуть-чуть пониже. Пониже, чуть-чуть. Lower. I mean not down. I mean to get this video on this area. Здесь Chúng ta можно сделать chỉnh cái вколывая camera để thấy được cái vùng две vùng điều техники. chỉnh Мона phía dưới. Лиза техника. Сейчас я покажу технику Мона Лиза. Chỉnh nó xuống má, chỉnh cái camera để thấy được má Окей, cầm. окей, ага, окей, little, ага. Xuống nữa thì xíu nữa. Đó. Так, Окей, да. Сейчас я покажу технику Мона This, Лиза. okay. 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 It's okay. It's okay. Yeah, okay. You see. Now the doctors are going to show you the new technique that calls Mona Lisa. Đâu cô? Bác sĩ đang Tại vì đang vô tê cô. sẽ hướng dẫn một cái kỹ thuật mới gọi là Mona Lisa. Little anesthetic. Mũi nó hơi đau tí là vô tê. Канюля 21G. For that we use 21G cannula. It's special dressing. Специально для лица. Yes, it's special for the face. Chúng ta sử dụng cái canul 21G đặc biệt cho vùng mặt. Сейчас немножко не очень удобно. Блин, не очень удобно вообще делать. Как же мне ее делать? Сейчас я отключу шприц. Что это такое? Да потому что неудобно. Она лежит в комнате, очень неудобно. Надо пройти, начать шприц делать. So now she making the channel here. Bây giờ bác sĩ đang thiết lập một cái kênh ở phía dưới da. Сейчас немножко, если есть болезненность, можно What does she feel? Does she feel? little anesthetic. She feels painful. Okay, okay. Сейчас я чуть-чуть анестетик добавлю, чуть-чуть. Окей, анестетик. Để xíu nữa cô. Yes. Cô bấu với con búp bê. Now Đúng rồi, she cô bấu will búp bê. okay, don't worry. Xin cô bệnh nhân đau thì cứ giơ cái tay trái lên. She will raise her left hand when she feels it. Полегче дать мощность. Để chịu xíu cô. Она чувствительная, сосудов много. Tại vì Окей, окей. Окей, окей. Сейчас фиброз. Очень сильный фиброз вот в этом месте. Because of fibrosis, when you working with fibrosis, it's a little bit painful. Always speak with your patient. It shouldn't be very painful. She feel it, but it shouldn't be very painful. Vì cái thao tác phá bỏ những cái sẹo sơn ở phía dưới da này nó tương đối là đau, nhưng mà nó cũng không đau quá đâu. Nếu như cảm thấy đau quá thì phải thông báo với bác sĩ. Yes, if that's painful, you could put little bit more lidocaine. Nếu như mà đau quá thì các bạn có thể thêm một chút xíu lidocaine vào trong đó. But always do not forget, as more lidocaine, as more swelling. Nhưng mà cũng đừng quên là khi mà xử lý nhiều lidocaine quá thì bệnh nhân sẽ bị sưng nề khá nhiều hơn. Уже сейчас не больно. She will raise her left hand when she feel uncomfortable. Okay. Вот сейчас мы делаем немножко канал. Okay, fibrosis is destroyed. Now she making the channel, and now it's not painful because we destroy fibrosis. Sau khi đã phá hủy những cái xơ rồi thì bây giờ nó không còn đau nữa. Лидокаина, и после фиброзирования носогубная складка стала намного меньше. Сейчас надо посмотреть на правой и на левой стороне. Вот так вот. Вот это вот. Ну, посмотреть правая и левая сторона, у нее стала разная после фиброзирования. Пока я сейчас не водила филлер, пока мы просто... Now the doctor say that not really good. You could see from the video, but this area after defibrozin is different than that one area, and it's no filler now. It just made defibrozin. Bác sĩ nói là đối với cô này thì sau khi đã bóc tách được những cái phần xơ dính rồi thì cái tác dụng thấy, mặc dù không có tiêm filler thì tác dụng đã thấy rất là rõ ràng ở hai bên. Филлера не надо, надо чуть-чуть филлера. It's little filler. And after INNOPLUS, you don't need filler much. Чуть-чуть How much you? повыше камеру все-таки. Camera up.
Up. Sorry. Camera chỉnh Up. Up. lên chút lên. Nose. Yeah. Окей, вот так, окей. Okay. Литр. Chúng ta sẽ không sử dụng Сколько nhiều filler она? filler. 0,2 на каждую сторону. И вот Only этот техник 0.2. You need not so much. Only 0.2 очень filler. важно проложить филлер вот в этом месте. Very important to put filler. Дай мне иглу какую-нибудь запечатанную. Вот это вот. Very important to put filler in this area here. Ты закрываешься. Oh, sorry. Здесь, This area. Rồi. Yes. Như vậy là rất là quan trọng để And mà if you put filler here a little, you will have effect Mona Lisa. That when she's speaking, it will be like little smiling, and it very pleasure. chúng ta xử lý chính xác filler ở ngay vị trí được chỉ và như thế thì sẽ có tác dụng của You Mona see, Lisa. now the corner of her mouth is little bit up. Như vậy thì khi mà xử lý chính xác cái filler ở điểm đó thì cái khóe miệng, cái góc miệng nó sẽ được nâng lên một chút xíu, và như thế thì cái nụ But cười the nó sẽ patient nhẹ now và is not smiling. She just laying, but it's like tự little nhiên bit. hơn. Nhưng mà bây giờ thì bệnh nhân không có cười chút nào. Сейчас то же самое мы сделаем с другой стороны. Так, мы иголку-то забрал? Cái kỹ thuật này Tôi nghe thì tôi- ông Valentine ông nói là đây cái kỹ thuật của nụ cười Mona Lisa. Tí một tí mà không cười nhưng mà cái môi nó vẫn có cái gì hết. Yes. Im ngay cái khóe miệng ngay phía dưới một chút xíu thì nó sẽ đẩy cái góc miệng lên. Kỹ thuật này nó làm cho nụ cười nó tự nhiên hơn và nó nhẹ. Сейчас мы будем. Сейчас то же самое надо. Вот у возрастных пациентов не хватает объема именно больше вот здесь. Вот, Well, you see, еще раз так сделаю. You see when it's like that this type of patient, like the wrinkle goes down. So when you making the Mona Lisa hit them, it's very good effect. They very like it. Với bệnh nhân này thì chúng ta thấy được cái khóe miệng nó đang đi xuống. A little anesthetic when you're doing the hole. Thì khi mà chúng ta thực hiện cái kỹ thuật nụ cười Mona Lisa này, cái khóe miệng nó sẽ đi lên. Như chúng ta thấy thì tim tê nó hơi khó chịu một chút. Это буквально секунда. Patient is the hero because usually during procedure you don't have to do all the face one time. You can do 1-2 area. Next time one area more. When you do all the face, of course it's a little bit nervous because when she comes, she laying on you 20-30 minutes, and in this case she could lay for the 1 hour. Of course it's a little bit hard for her. Bệnh nhân này có khả năng chịu đựng khá là tốt, tại vì khi mà chúng ta xử lý ở một cái thủ thuật nào đó thì chúng ta sẽ xử lý khoảng 1 đến 2 thủ thuật nào thôi, nhưng mà cô này đã xử lý rất là nhiều thủ thuật ở trên cùng một lần. Некоторые пациенты вообще не чувствительные. Эта пациентка у нас сегодня более чувствительная. Есть пациенты, которые менее чувствительные. Some patients laying and not feel anything, just sleeping. Some patients feeling more. Also, when it's ladies that you have all the time asking about critical days, that if it's critical days, it's more painful and more blood could be. So you have to be more dangerous. It's possible to do in this period, but you should be more careful because it's more synthetic in this time. You understand? When it's like critical days in the Lúc này bệnh nhân hay đau on the ladies when they have you call the doctor should all the time ask. Như tôi đã khuyến cáo lúc nãy là chúng ta lúc nào cũng hỏi về bệnh nhân về cái cảm giác của mình. Yes, and it's possible to do procedure in these days for ladies, but they more sensitive in this period.
Đối với bệnh nhân nữ thì chúng ta có thể xử lý những cái thủ thuật này, có thể xử lý vào những cái ngày mà nhạy cảm, nhưng mà chúng ta cũng nên cẩn thận một chút xíu về cái chu kỳ kinh nguyệt. Đỡ đau ha. Еще раз покажу технику Моны Лизы. Now she's making the other side, so she's making her smiling. Môi cô đó. Cảm thấy sao cô? Đỡ đau nha. Yeah, Bây Mona giờ Lisa bây giờ technique. bệnh nhân cảm thấy đỡ đau. Yên tâm ha, không sao hết. Постпроцедурным кремом. После, все, мы с пациенткой закончили. Пациентка настоящий герой. Сейчас мы помажем постпроцедурным кремом. Do not forget all the time use the cream after procedure. Nên sử dụng lúc nào cũng nên sử dụng thoa một xíu kem ngay sau khi thủ thuật nó sẽ tốt hơn. Окей. Постпроцедур крем. Постпроцедур. Сейчас мы. Можно использовать холодовую маску какую-нибудь восстанавливающую. Also, after procedure, you could put some frozen mask. Also good. Sau thủ thuật thì các bạn cũng có thể nên đắp một những cái mặt nạ làm lạnh một chút xíu thì nó sẽ tốt hơn cho bệnh nhân. Chúng ta có thể sử dụng cái gel để sát khuẩn cũng được. Okay, we use antiseptic and. Если где-то синяк, нужно обязательно приложить холод, если вдруг синяк. If you have somewhere blood, like edema or edema, you just put freeze, ice, just simple ice in this. Он процедурный крем тебе несет. Окей. Можно такой на рану? Да, repairing крем. Да, окей, repairing крем. Пост-крем. Пост-процедур крем. Little. EGF фактор, там, с эпидермальным фактором роста. Очень хорошо. Yeah, the patient is a hero. Это good крем, вот этот генозис SRP. Да. Можно сказать, генозис SRP. Вот Да ладно. Ну почему рекламировать их? Что ты не хочешь? А это же не реклама. Они продают эти крема. Good cream, very good cream this one. It's very effective. Thank you. Все. Okay, sit down please. Rồi, xin mời cô ngồi dậy ạ.